Chương 1. Đất nước lầm than. Những năm 40 sau công nguyên, bầu trời Giao Chỉ dường như lúc nào cũng mang một màu xám xịt, ngay cả trong những ngày nắng gắt. Đó không phải là màu của mây, mà là màu của nỗi tuyệt vọng. Sự thống trị của nhà Đông Hán đã tạo nên một gánh nặng áp bức đè nén lên đất nước, tựa như một tảng đá nặng nề đặt lên lồng ngực. Binh lính Hán tuần tra khắp mọi nẻo đường, áo giáp của chúng lấp lánh dưới ánh nắng gay gắt, nhưng ánh mắt chúng lại toát ra vẻ lạnh lùng sắt đá, còn lạnh lẽo hơn cả chính kim loại mà chúng khoác lên mình. Trung tâm của sự áp bức đó đặt tại lì sở Luy Lâu. Nơi đây, thái thú Tô Định ngự trị như một vua không ngai, tàn bạo và độc đoán. Bên trong dinh thự, không khí đặc quánh mùi rượu và mồ hôi. Tô Định ném một cuộn da thú xuống sàn. Hắn to béo ụt ịch, bộ quan phục gấm thượng hạng dường như lúc nào cũng căng ra, chật chội. Chỉ bấy nhiêu, giọng hắn rít lên lơ lớ xuyên qua căn phòng. Tháng này ngọc trai thì nhỏ, da đồi mồi cũng ít đi. Lũ manji các ngươi dám giấu giếm thái thú ta. Viên quan thu thuế bản địa quỳ rạp dưới đất, trán rịn mồ hôi lạnh, không dám ngẩng đầu. Bẩm thái thú biển động, người lặn ngọc trai, nhiều người không trở về. Tô Định cười khẩy, một âm thanh ghê rợn. Không trở về. Hắn bước tới, đạp chiếc ủng da đắt tiền lên bàn tay đang run rẩy của viên quan. Vậy thì tìm người khác, xuống biển, lên rừng. Ta cần ngà voi, cần sừng tê. Nên nhắc cho chúng nó nhớ, vợ con chúng còn ở đây, chúng dám không đi sao. Hắn vơ vét của cải của Giao Chỉ không một chút nương tay. Sự tham lam của hắn là vô đáy. Dân chúng bị lùa đi, rời bỏ ruộng đồng, liều mình với thú dữ nơi rừng thiên nước độc và sống giữa ngoài biển khơi, chỉ để thỏa mãn sự xa hoa của một kẻ cai trị và cống nạp về Hán Triều. Nhưng vơ vét sản vật là chưa đủ. Tô Định tăng sưu cao, thuế nặng, thuế muối, thuế sắt, thuế ruộng, thuế thân, thuế chồng lên thuế. Người dân phải làm lụng quần quật, nhưng lúa gạo thu về không đủ để nộp cho lính Hán, chứ đừng nói đến việc nuôi sống gia đình. Tiếng khóc than vang lên trong mỗi túp lều tranh. Bất cứ ai dám cất lên một lời oán thán đều phải trả giá. Ngay giữa chợ, một lão nông vì quá uất ức mà chửi đổng một câu. Ngay lập tức, ngọn roi da quất xuống, xé toạc tấm áo nâu sờn, để lại một vệt máu đỏ tấy. Lính Hán lôi ông đi, không ai dám nhìn. Họ cúi gằm mặt, vội vã bước qua, giả vờ như không thấy, không nghe. Không khí ngột ngạt bao trùm khắp nơi, sự sợ hãi len lỏi trong từng con ngõ. Nhưng bên dưới sự sợ hãi đó, một thứ khác đang lớn dần. Đó là lòng căm hận. Nó không bùng lên, mà âm ỉ cháy, như một mạch nước ngầm sục sôi, chỉ chờ ngày phá tan lớp đất đá đè nén bên trên để phun trào thành một cơn địa chấn. Non sông đang quằn quại, và dân chúng đã oán hận đến ngút trời. Chương 2. Chị em họ Trưng. Trái ngược hẳn với Luy Lâu ngột ngạt, vùng đất Mê Linh lại mang một sức sống mãnh liệt. Nơi đây, gió từ đồng bằng thổi lên, mang theo mùi thơm của lúa non và mùi ẩm ướt của đất đai trù phú. Giữa trung tâm Mê Linh là dinh thự của vị lạc tướng họ Trưng. Tuy vị Trưng tướng quân đã qua đời, nhưng họ Trưng vẫn không hề suy sụp. Gia tộc được gánh vác bởi hai người con gái của ông, Trưng Trắc và Trưng Nhị. Sáng sớm, sương còn chưa tan, trên bãi tập đã vang lên tiếng kim khí, tiếng kiếm va chạm sắc lẹm. Trưng Nhị, người em, di chuyển ủy mị, thoát ẩn, thoát hiện. Nàng nhanh nhẹn, các đòn thế dồn dập, mạnh mẽ. Còn Trưng Trắc, người chị lại vững chãi như một tảng đá. Nàng không di chuyển nhiều, chỉ những cú xoay cổ tay vừa đủ, những bước lùi chính xác, lưỡi kiếm của nàng luôn chặn đứng đòn tấn công của em gái ngay tại điểm hiểm yếu nhất. Em vẫn quá nóng vội. Trưng Trắc nói, giọng nàng bình thản, gạt phắt lưỡi kiếm của Trưng Nhị sang một bên. Chị thì lúc nào cũng trầm ổn, em không công phá được. Trưng Nhị cau mày, lùi lại, mồ hôi lấm tấm trên trán. Cả hai chị em đều sở hữu một vẻ đẹp khiến người ta phải ngoái nhìn, nhưng là hai vẻ đẹp khác biệt. Trưng Nhị rực rỡ bộc trực, Trưng Trắc lại trầm tĩnh, sâu sắc, đôi mắt nàng luôn ẩn chứa một điều gì đó vượt xa tuổi tác. Cha mất sớm, gánh nặng của gia tộc và nỗi đau của dân chúng đã rèn giũa họ. Họ không chỉ luyện võ để phòng thân, họ đang luyện tập cho một mục đích lớn hơn, một mục đích mà cả hai ngầm hiểu nhưng chưa bao giờ nói thẳng ra. Khi buổi tập kết thúc, Trưng Trắc lau mồ hôi, ánh mắt nàng hướng về phía đông nam, nơi Luy Lâu tọa lạc.
Nàng siết chặt chuôi kiếm. Cha dạy, thanh kiếm chỉ có ý nghĩa khi nó bảo vệ được mảnh đất này. Ý chí đó cần thêm sức mạnh, và sức mạnh đã đến từ Chu Diên. Tin tức lạc tướng Mê Linh gả con gái lớn cho con trai lạc tướng Chu Diên, vùng Sơn Tây, khiến nhiều người chú ý. Đám cưới diễn ra trọng thể. Người ta thấy Trưng Trắc trong bộ áo cưới lộng lẫy, nhưng dáng đi vẫn thẳng tắp, uy nghi. Chú rể là Thi Sách, một người đàn ông có vóc dáng cao lớn, vững chãi, đôi mắt cương nghị. Khi hai người đứng cạnh nhau, không chỉ có sự xứng đôi của trai tài gái sắc, những vị bô lão tin tường đều nhận ra điều khác. Họ thấy ánh mắt Thi Sách nhìn Trưng Trắc. Đó không chỉ là tình yêu, đó là sự tôn trọng. Chàng nhìn nàng như nhìn một đồng minh, một chiến hữu. Trong mắt chàng cũng cháy lên ngọn lửa căm thù Tô Định và nỗi xót xa trước cảnh đất nước lầm than. Cuộc hôn nhân này, ngay từ đầu, đã không chỉ là chuyện của hai người. Nó là sự kết nối của hai dòng dõi lạc tướng hùng mạnh, là cái bắt tay ngầm của Mê Linh và Chu Diên. Hai ngọn lửa yêu nước giờ đã nhập làm một, âm thầm củng cố sức mạnh, chờ đợi thời cơ để bùng lên thiêu rụi Ách Đô Hộ. Chương 3. Thù nhà. Tin tức về đám cưới giữa Mê Linh và Chu Diên được truyền khẩn cấp về Luy Lâu. Trong dinh thái thú, không khí đặc quánh. Tô Định hất đổ mâm rượu. Tiếng kim loại va vào sàn đá vang lên chói tai. Liên minh, hắn rít lên, hai vành tay đỏ bừng. Một lũ lạc tướng rác rưởi, chúng dám liên minh ngay dưới mắt ta. Hắn đi đi lại lại trong phòng, cái bụng béo mỡ rung lên theo từng bước. Hắn sợ sự liên kết của hai gia tộc hùng mạnh nhất, giao chỉ là một mối đe dọa trực tiếp. Tô Định biết, Mê Linh có Trưng Trắc thông tuệ, Chu Diên có Thi Sách mưu trí. Hắn không thể để ngọn lửa này lớn thêm. Một con rắn ở Mê Linh, một con hổ ở Chu Diên. Ta phải chặt đầu con hổ trước khi nó kịp vồ. Cây cớ đến nhanh hơn hắn tưởng. Tại Chu Diên, một toán lính Hán đến thu thuế. Tên đội trưởng hất hàm. Thái thú ra lệnh tăng gấp đôi sưu thuế tháng này. Mau giao nộp. Dân chúng run rẩy lùi lại. Nhưng Thi Sách bước ra, đứng chắn trước cổng thành. Chàng cao lớn vững chãi, tay đặt hờ lên chuôi kiếm. Dân ta đã nộp đủ phần. Giọng Thi Sách trầm và đanh. Lúa trong kho là để dân ta sống qua mùa giáp hạt. Các ngươi về đi. Tên đội trưởng sững sờ, rồi hắn rút đao. Ngươi dám chống lệnh thái thú. Thi Sách không hề nao núng. Ta không chống lệnh. Ta bảo vệ dân ta. Lệnh của thái thú không thể vô lý hơn mạng người. Chàng nhìn thẳng vào mắt tên lính. Về báo với Tô Định. Dân Chu Diên không còn một hạt thóc để nộp. Đám lính Hán, trước khí phách hiên ngang và đám đông dân chúng đang dần siết chặt tay, dù vẫn sợ hãi, sau lưng Thi Sách đã phải chùn bước. Chúng tức tối rút lui. Khi tin tức về sự kháng cự công khai này về đến Luy Lâu, Tô Định phá lên cười. Một tiếng cười khanh khách, khô khốc, không hề có niềm vui. Hắn đã có cái hắn cần. Ngu xuẩn, hắn reo lên và cười gằn. Hắn vừa tự đưa đầu vào trong, để dập tắt ngọn lửa từ trong trứng nước, và để dằn mặt tất cả các lạc tướng khác. Tô Định quyết định ra đòn hiểm. Hắn không tấn công Chu Diên. Thay vào đó, hắn sai một sứ giả mang theo lụa là và một lá thư mời. Lá thư viết rằng, Thái thú Tô Định vô cùng cảm kích sự thẳng thắn của lạc tướng Thi Sách và mời chàng đến Luy Lâu để thương thảo về việc miễn giảm thuế cho dân chúng Chu Diên. Đó là một cái bẫy ngọt ngào và chết chóc. Khi Trưng Trắc ở Mê Linh nghe tin chồng mình nhận lời đến Luy Lâu, một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng nàng. Nàng vội vã đến Chu Diên. Chàng không thể đi, đó là miệng cọp. Nàng nói dứt khoát, tay siết chặt lấy cánh tay chồng. Thi Sách nhìn vợ, ánh mắt chàng dịu lại, nhưng không hề lay chuyển. Nếu ta không đi, hắn sẽ có cớ nói ta mưu phản, rồi đem quân đến tàn sát dân lành. Ta đi, may ra còn có cơ hội nói lý lẽ. Trưng Trắc gằn giọng. Với một kẻ như Tô Định, không có lý lẽ. Thi Sách ôm lấy nàng. Vậy thì nếu ta không trở về, nàng phải sống để lo cho dân Mê Linh và dân Chu Diên. Đừng hành động vội. Nói rồi, chàng dứt khoát lên ngựa, tiến về phía Luy Lâu. Thi Sách đã không bao giờ trở về. 3 ngày sau, tại Mê Linh, Trưng Trắc đang đứng ngồi không yên. Nàng đang kiểm tra vũ khí trong kho thì một lính canh hớt hải chạy vào. Bẩm bẩm bà, có lính Hán từ Luy Lâu đến, chúng đang ở cổng.
Tim Trưng Trắc như bị một bàn tay vô hình bóp nghẹt, nàng vội vã bước ra. Một tên quan hán đứng ngạo nghễ trước cổng thành, theo sau là một toán lính. Hắn không vào, chỉ giơ cao một cuộn giấy hắn giọng và đọc to, cố ý để tất cả mọi người cùng nghe thấy. Phụng mệnh thái thú Tô Định, tên phản tặc thi sách, âm mưu cấu kết, chống đối triều đình, nay đã bị xử chém để làm gương. Từ nay, ai dám? Trưng Trắc không còn nghe thấy gì nữa. Tai nàng ù đi, bầu trời mê linh như lộn nhào. Xử chém, từ đó như mũi dao găm thẳng vào tim nàng. Nàng loạng choạng, phải bám vào một cây cột gỗ trên thành. Tên lính Hán nhìn thấy Trưng Trắc, hắn nhếch mép cười. Lạc tướng phu nhân, thái thú có lời nhắn. Hãy an phận, đừng nói gót vết xe đổ của chồng. Nói xong, hắn quay ngựa, phóng đi, để lại một sự im lặng chết chóc. Tô Định nghĩ rằng nhổ một cái gai sẽ làm cái gai bên cạnh run sợ. Hắn nghĩ rằng giết Thi Sách sẽ dập tắt ngọn lửa. Nhưng hắn đã lầm. Chương 4. Lời thề sông hát. Trưng Trắc đứng bất động, mắt nhìn trừng trừng vào khoảng không. Mắt nàng đỏ bừng trong cơn giận và đau đớn khi hay tin dữ. Bàn tay nàng run rẩy rồi siết chặt. Cái siết tay của Trưng Trắc mạnh, đến nỗi bật máu trên đầu ngón tay. Nàng không cảm thấy đau. Nàng không còn cảm thấy gì ngoài một cái hố sâu, lạnh lẽo, vừa bị khoét rỗng trong lòng ngực. Tiếng tên quan Hán đọc lệnh đã xa dần, nhưng chữ sử chém vẫn còn lởn vởn trong không khí, đặc quánh như mùi máu tanh. Trưng Nhị hay tin, khuôn mặt đẫm nước mắt, nàng quỳ sụp xuống bên cạnh chị. Chị ơi, anh Thi Sách, bọn chúng. Nàng không nói hết câu, tiếng nức nở bóp nghẹn cổ họng. Sự im lặng của Trưng Trắc còn đáng sợ hơn cả tiếng gào khóc. Nàng đứng bất động, mắt nhìn trừng trừng vào vệt máu nhỏ trên ngón tay mình. Nỗi đau mất chồng không xé nát nàng. Nó đang cô đặc lại, cứng như thép, lạnh như băng. Nỗi nhục mất nước, nỗi đau mất chồng, hai dòng sông ấy giờ đã hòa làm một, biến thành một cơn lũ căm hờn ngút trời. Nhị, Trưng Trắc cất tiếng, giọng nàng khàn đặc, lạ lẫm, không còn một chút hơi ấm. mang bộ giáp của cha ra đây. Trưng Nhị sững sờ nín bặt. Giáp của cha. Chị định làm gì? Ta đã khóc đủ cho một người chồng. Trưng Trắc nói, từng chữ rít qua kẽ răng. Giờ là lúc Tô Định phải khóc. Nàng quay lại, ánh mắt rực lên một ngọn lửa đáng sợ. Cái chết của chồng ta không phải là dấu chấm hết. Nó là một lời hiệu triệu. Đêm đó bên bờ sông Hát, ngọn gió mùa đông bắc gào thét. Dòng sông đen ngòm, cuộn chảy dữ dội, tiếng sóng vỗ bờ rền rĩ như tiếng trống trận bi ai. Hàng ngàn ngọn đuốc được thắp lên, bập bùng trong gió, biến cả một khúc sông thành một biển lửa. Hàng ngàn người đã tụ tập, họ là lính của Mê Linh, là tàn quân của Chu Diên đã mất chủ, là những người nông dân mặc hằn vết khổ đau, tay siết chặt những vũ khí thô sơ, cuốc, rựa, gậy gộc, giáo mát. Không khí đặc quánh sự im lặng và căm phẫn, họ đứng chờ. Trưng Trắc và Trưng Nhị bước ra từ bóng tối. Cả hai đều vận giáp trụ. Trưng Nhị mặc giáp đồng, còn Trưng Trắc, nàng khoác lên mình bộ giáp trắng muốt của cha. Màu trắng tang tóc nổi bật một cách ma quái giữa biển lửa. Hai chị em bước thẳng đến đèn tế đơn sơ đã lập sẵn. Trưng Trắc đặt thanh kiếm của cha lên bàn thờ, bên cạnh bài vị của chồng. Nàng ngửa mặt nhìn bầu trời, hít một hơi thật sâu, cái không khí lạnh buốt, mùi ẩm ướt của sông nước, mùi khói cây nồng của đuốc. Nàng cảm thấy máu trong huyết quản mình cũng đang sôi lên như dòng sông Hát. Đột nhiên, nàng rút phất thanh kiếm ra, âm thanh sắc lẹm cắt ngang tiếng gió. Tất cả mọi ánh mắt đều đổ dồn vào nàng, vào lưỡi kiếm đang phản chiếu ánh lửa lập lòe. Nàng giơ cao thanh kiếm, giọng nói không hề run rẩy, vang vọng, đanh thép, xuyên qua tiếng gào thét của dòng sông. Một, xin rửa sạch nước thù. Lời thề đầu tiên như một nhát búa nện xuống. Đám đông sao động, những nắm tay siết chặt hơn. 2, xin dựng lại nghiệp xưa họ Hùng. Tiếng kim loại lách cách khi hàng ngàn ngọn giáo được siết lại. Họ không còn là nông dân mà đã trở thành chiến sĩ khởi nghĩa. 3, dao kẻo oan ức lòng. Nàng dùng chui kiếm đập mạnh vào tấm hộ tâm phiến trắng trên ngực mình. Tiếng cốp khô khóc vang lên. Đó là tiếng đập cho thù nhà, cho nỗi oan của Thi Sách. Nàng chém mạnh thanh kiếm về phía trước, chỉ thẳng về hướng Luy Lâu. 4, xin vẹn vẹn Sở Công Lanh này. Lời thề vừa dứt, một giây im lặng.
Và rồi sự im lặng vỡ tung. Một tiếng gầm đồng thanh bùng nổ từ hàng ngàn lồng ngực. Họ giơ cao vũ khí, biến bờ sông thành một rừng thép tua tủa dưới ánh đuốc. Tiếng gầm thét ác cả tiếng sóng, ác cả tiếng gió, như muốn xé toạc bầu trời, báo hiệu một cơn bão táp sắp sửa nổi lên. Chương 5. Cuộc khởi nghĩa. Lời thề sông hát không tan vào gió đêm. Nó như một mồi lửa, bén vào cái thảm lá khô của lòng căm hận đã âm ỉ cháy suốt bao nhiêu năm. Nó lan đi, nó vượt qua các đồng lúa, trèo qua các dãy núi, vang vọng đến tận những làng chài ven biển. Và Mê Linh, từ một trang ấp, bỗng chốc trở thành điểm tụ nghĩa. Những con đường dẫn về Mê Linh bụi bay mịt mù. Ban đầu là vài chục người, rồi hàng trăm, hàng ngàn. Họ là những lạc tướng, lạc hầu, những người trước đây còn e dè, giờ đã dứt khoát dẫn theo quân lính của mình. Họ là những nông dân, thợ rèn, thợ săn, tay không còn cầm cày, cầm búa, mà siết chặt ngọn giáo, lưỡi đao tự rèn. Họ đến mang theo một bầu nhiệt huyết sục sôi. Từ vùng an biên ven biển, một phụ nữ có làn da sạm nắng, dáng người rắn rỏi tên là Lê Chân, đã kéo theo đội thủy quân của mình, mùi muối mặn chát của biển cả còn vương trên áo giáp của họ. Từ những vùng đất khác, bà Thánh Thiên, bà Bát Nàng, những nữ tướng mà tên tuổi đã được dân chúng truyền tụng, cũng mang quân về tụ hội. Bãi tập Mê Linh chật như nêm, tiếng búa đập vào đe rèn vũ khí, tiếng hò hét luyện tập, tiếng voi chiến rống lên, bồn chồn. Không còn là một đạo quân báo thù, đây đã là một đội quân giải phóng. Ngày xuất quân, mặt đất rung chuyển, hàng ngàn tiếng chân dậm xuống đều đặn theo nhịp trống trận. Tiếng trống dồn dập, uy nghiêm, như nhịp đập của trái tim đất nước. Giữa biển người, hai con voi chiến khổng lồ nhức rẽ đám đông tiến lên. Trên bành voi, Trưng Trắc, trong bộ giáp trắng muốt, uy nghi như một vị nữ thần báo tử. Bên cạnh, Trưng Nhị, trong bộ giáp đồng sáng rực và dữ dội như một ngọn lửa. Hình ảnh đó tạt thẳng vào tâm trí của mỗi người lính. Họ là linh hồn, là ngọn cờ của cuộc chiến này. Trưng Trắc không cần hô hào. Nàng chỉ lặng lẽ rút thanh kiếm của cha. Ánh thép lóe lên dưới nắng sớm. Nàng giơ cao thanh kiếm và chỉ thẳng về phía trước. Một tiếng tù và rút lên, xé tan không khí. Xung phong, cả biển người như một cơn lũ quét, như một trận bão táp được giải phóng khỏi xiềng xích, họ cuốn phăng mọi cản trở trên đường. Mục tiêu đầu tiên, thành Cổ Loa, nơi từng pháo đài quân sự kiên cố của Âu Lạc, đã bị nhà Hán chiếm đóng. Lính Hán trên chòi canh mặt cắt không còn giọt máu khi thấy cơn bão táp màu trắng của quân Mê Linh đang ập tới. Tiếng la hét giặc, giặc đến của chúng lạc đi trong tiếng hò reo vang trời rửa sạch nước thù của nghĩa quân. Quân Hán dựa vào tường cao hào sâu, nhưng nghĩa quân có lòng căm thù làm than, có ý chí làm khiên. Trả thù cho Thi Sách, giết Tô Định. Những tiếng hô đó còn sắc hơn cả đao kiếm. Cánh cổng thành Cổ Loa, vốn được thiết kế để chống lại hàng ngàn quân, đã không chịu nổi sức tấn công vũ bão và sự cuồng nộ của cả một dân tộc. Nó vỡ tan. Quân Hán tan vỡ, tháo chạy tán loạn. Cơn bão táp không dừng lại. Thừa thắng, đoàn quân khởi nghĩa cuốn thẳng một mạch về sào huyệt cuối cùng. Mục tiêu Luy Lâu, nơi Tô Định đang run rẩy ẩn nấp. Chương 6. Đuổi Tô Định, giành độc lập. Tinh thành Cổ Loa thức thủ bay về Luy Lâu như tia sét đánh ngang tai. Thái thú Tô Định đang ở trong dinh thự xa hoa, hắn làm rơi vỡ cả chén rượu bằng ngọc, rượu văng tung tóe lên bộ quan phục gấm. Hắn không còn nghe thấy tiếng đàn, tiếng sáo, hắn chỉ còn nghe thấy một âm thanh, tiếng trống trận dồn dập, tiếng hò reo như sấm rền của nghĩa quân, mỗi lúc một gần. Hắn lắp bắp hỏi tên lính gác, mồ hôi lạnh túa ra trên trán, quân phản loạn đâu rồi? Bẩm bẩm thái thú, chúng để đến cổng thành. Ngay lúc đó, một tiếng ầm long trời lở đất vang lên, đó là tiếng cổng Luy Lâu bị phá. Quân Hán đồn trú, vốn quen thói bắt nạt dân lành, nay đối mặt với một đội quân đang hừng hực khí thế báo thù, đã tan vỡ ngay lập tức. Tiếng la hét, tiếng kim loại va chạm, tiếng kêu khóc, tất cả biến thành một mớ âm thanh hỗn loạn. Tô Định không phải là một tướng quân, hắn là một kẻ cai trị tham lam, và giờ đây, hắn là một kẻ hèn nhát. Hắn gào lên, chặn chúng lại, nhưng chân hắn đã lùi về phía sau. Khi tiếng chân của nghĩa quân đã rầm rập ngay trong sân dinh thự,
Tô Định biết là đã hết. Hắn không nghĩ đến việc tuẫn tiết, không nghĩ đến việc chiến đấu. Hắn chỉ nghĩ đến một việc, phải trốn. Hắn lao vào phòng xé toạc bộ quen phục. Đưa đao cho ta. Hắn hét lên. Tên lính hầu run rẩy đưa cho hắn một con dao găm. Tô Định không dùng nó để tự vệ. Hắn túm lấy chòm râu dài mà hắn vẫn hãnh diện vuốt ve mỗi ngày, và hắn cắt một cách vội vã, nham nhở. Hắn tiếp tục đưa dao lên xén đi mái tóc dài được búi cẩn thận. Hắn vừa lấy một bộ quần áo vải thô của tên nô bộc, xé rách thêm vài chỗ cho giống một kẻ ăn mày. Chiếc ấn tín của thái thú, biểu tượng quyền lực của nhà Hán, bị hắn ném thẳng vào góc phòng như một cục đá vô giá trị. Trưng Trắc dẫn đầu đội quân xông vào đại sảnh. Nơi đây đã trống rỗng, chỉ còn mâm tiệc lật đổ và chiếc ấn tín bằng đồng lăn lóc trên sàn nhà. Nàng gầm lên, hắn đâu, Tô Định đâu. Một người lính chỉ ra cửa sau, bà ơi, hắn chạy rồi. Nhưng Tô Định đã biến mất. Hắn, kẻ vừa mới hôm qua còn là chủ nhân của Giao Chỉ, giờ đây đã cạo râu, cắt tóc, trà trộn vào đám loạn quân Hán đang tháo chạy, chen lấn xô đẩy, tìm mọi cách để thoát thân về nước. Việc chiếm được Luy Lâu mà không bắt được Tô Định không làm ngọn lửa của nghĩa quân suy giảm. Nó chỉ làm họ thêm quyết tâm. Ngọn lửa mê linh đã trở thành một trận đại hồng thủy. Tin tức Trưng Nữ Vương phất cờ, thái thú Tô Định vứt ấn bỏ chạy, đã lan đi khắp 65 thành trì còn lại. Nơi nào đoàn quân đi qua, nơi đó lính Hán hoặc là cởi giáp xin hàng, hoặc là hoảng sợ bỏ chạy theo gót Tô Định. Khí thế của nghĩa quân mạnh đến mức không gì cản nổi. Chỉ trong một thời gian ngắn, nhanh như một cơn gió lốc, toàn bộ 65 thành trì trên lãnh thổ, Giao Chỉ đã sạch bóng quân thù. Từ núi cao đến biển rộng, đất nước đã trở về tay người Việt. Nền độc lập, sau hơn 2 thế kỷ chìm trong nô lệ, đã được khôi phục hoàn toàn. Chương 7, Trưng Nữ Vương. Khói lửa đã tan luy lâu sào huyệt của Tô Định, giờ đây không còn mùi máu tanh, mà thoang thoảng mùi hương trầm được thắp lên. Tiếng reo hò chiến thắng đã lắng xuống, nhường chỗ cho một sự im lặng nặng trĩu của hy vọng và cả sự hoang mang. 65 thành trì đã sạch bóng quân thù, nhưng 65 thành trì đó cũng như một cơ thể vừa qua cơn bạo bệnh, kiệt quệ và cần được chữa lành. Đất nước đã độc lập, nhưng ai sẽ chèo lái con thuyền này? Câu trả lời nằm trong ánh mắt của hàng ngàn người đang đổ dồn về Luy Lâu. Trong đại điện, nơi Tô Định từng ngồi trên chiếc ghế bành bọc da thú, các lạc tướng, lạc hầu từ khắp các châu, các nữ tướng anh hùng như bà Lê Chân, bà Thánh Thiên, tất cả đều tề tựu. Họ nhìn Trưng Trắc, người vẫn đang đứng, trên người vẫn là bộ giáp trắng đã nhuốm bụi đường và vết máu. Một sự im lặng bao trùm. Bỗng bà Lê Chân, vị nữ tướng can trường của vùng An Biên, bước lên phía trước. Bà cởi bỏ mũ trụ, mái tóc dài xõa ra, bà chậm rãi quỳ một gối xuống sàn đá lạnh. Thưa bà, quân Hán đã bị đuổi, đất nước không thể một ngày không có chủ. Xin bà hãy lên ngôi vỗ yên trăm họ. Hành động của bà như một hiệu lệnh. Tất cả các lạc tướng lạc hầu, những người đàn ông, những vị nữ tướng vốn chỉ quen cúi đầu trước tổ tiên, đồng loạt quỳ xuống đại điện im phăng phắc. Trưng Trắc nhìn những nam hùng, nữ kiệt đang quỳ trước mặt. Nàng nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi dân chúng đang tụ tập, ánh mắt họ đầy sợ hãi nhưng cũng đầy mong chờ. Nàng không làm điều này để trả thù cho Thi Sách nữa. Thu Nha đã trả, nàng làm điều này vì trăm họ, vì những người dân vừa thoát khỏi kiếp lầm than. Nàng hít một hơi thật sâu, bước lên bệ cao, đứng tại vị trí mà kẻ thù của mình vừa tháo chạy. Tất cả đứng lên, giọng nói của nàng vang lên, quyền uy. Mọi người ngẩng lên, rồi từ từ đứng dậy. Nàng nhìn thẳng vào họ, thanh kiếm của cha vẫn đeo bên hông. Đất nước này được giành lại bằng máu của chồng ta, bằng xương của cha ta, và bằng mồ hôi nước mắt của tất cả mọi người. Nếu trăm họ đã tin tưởng. Nàng đặt tay lên tấm hộ tâm phiến trên ngực, ta xin gánh vác. Nàng dừng lại một giây, rồi tuyên bố, giọng vang dội khắp đại điện, kể từ hôm nay, ta không còn là lạc tướng mê linh, ta là Trưng Nữ Vương. Trưng Nữ Vương, danh xưng đó vang lên dõng dạc. Lần đầu tiên trong lịch sử, một người phụ nữ xưng vương trên mảnh đất này,
Lệnh đầu tiên của nữ vương không phải là yến tiệc, không phải là ca tụng chiến công. Lệnh của bà là chữa lành vết thương. Nàng nói lớn, truyền lệnh của ta. Mở tất cả kho lương của nhà Hán, chận cấp cho dân nghèo. Tất cả các luật lệ hà khắc, các thứ thuế vô lý của Tô Định, kể từ giờ phút này bãi bỏ. Dân chúng bên ngoài, nín thở lắng nghe, khi nghe đến hai chữ bãi bỏ đã vỡ oa, tiếng reo hò vạn tuế, bùng nổ, nhưng lần này không phải là tiếng gầm căm hờn, mà là tiếng khóc của sự giải thoát, của niềm hạnh phúc. Nàng tiếp tục, toàn dân giao chỉ xá thuế trong 3 năm. Dân chúng quỳ lạy cả xuống sân rồng, tiếng khóc của họ vang động, nên tự chủ đã thực sự bắt đầu. Trương Nhị đứng ngay bên cạnh chị, tay nàng vẫn siết chặt chuôi đao, ánh mắt rực lửa đầy tự hào. Trương Nữ Vương quay sang em gái, người đã cùng mình vào sinh ra tử. Nàng nắm lấy tay em. Trương Nhị, em gái ta sẽ cùng ta gánh vác việc nước. Hai chị em đứng đó, trên đỉnh cao quyền lực, gánh vác trên vai vận mệnh của cả một dân tộc vừa mới được tái sinh. Chương 8. Mã Viện xâm lược. 3 năm, nền độc lập non trẻ của Trưng Nữ Vương, chỉ có 3 năm hòa bình, 3 năm để hàn gắn vết thương chiến tranh, 3 năm để dân chúng lần đầu tiên được ngẩng cao đầu trên chính mảnh đất của mình. Nhưng ở phương Bắc, tại kinh thành Lạc Dương, tin tức về giao chỉ nổi loạn, thái thú Tô Định phải cạo râu trốn chạy, đã là một cái tát nảy lửa vào lông nhan của Hán Quan Vũ Đế. Hán Triều không thể chấp nhận việc một xứ Manji nổi loạn, và càng không thể chấp nhận việc kẻ cầm đầu là một người đàn bà. Trưng Trắc, hoàng đế nghiến răng, lệnh trừng phạt được ban ra. Lần này, nhà Hán không cử một tên quan tham, chúng cử một vị chiến tướng mạnh nhất. Họ gọi hắn là Mã Viện, lão tướng phục 3 tướng quân. Mã Viện đã ngoài 60, mái tóc hoa râm, nhưng tấm lưng vẫn thẳng tắp và đôi mắt già nua kia đã nhìn thấy quá nhiều chiến trận. Hắn không như là Tô Định, hắn không quan tâm đến ngọc trai hay sừng tê. Hắn là một chiến lược gia tài ba, lạnh lùng, tàn nhẫn và vô cùng mưu mẹo. Hắn chỉ quan tâm đến một thứ, dập tắt cuộc nổi loạn và tái lập trật tự của nhà Hán. Hoàng đế Hán giao cho Mã Viện một đạo quân viễn chinh khổng lồ. Hàng vạn quân chính quy, áo giáp sáng loáng, được huấn luyện để giết chóc một cách có hệ thống. Hàng ngàn chiến thuyền lớn, cờ sĩ rập trời. Họ không chỉ mang theo đao kiếm, họ mang theo nỏ liên châu, mang theo xe ngựa, mang theo những kỹ sư công thành. Đây không phải là một cuộc đàn áp, đây là một cuộc xâm lược toàn diện. Tin dữ bay về giao chỉ, không khí tự do đang hít thở bỗng trở nên đặc quánh ngột ngạt. Trưng Nữ Vương, trong 3 năm trị, vì chưa một đêm nào ngủ trọn vẹn, nàng biết ngày này sẽ đến. Nàng lập tức triệu tập các tướng lĩnh, tiếng trống trận, vốn đã im lìm 3 năm, nay lại dồn dập vang lên. Hai bà Trưng lại một lần nữa khoác lên mình bộ chiến giáp, họ lại một lần nữa cưỡi lên bành voi, dẫn đầu đoàn quân yêu nước, nhưng lần này, kẻ thù đã khác. Mã Viện tiến quân cẩn trọng, hắn không lao vào như một con thiêu thân, hắn tiến đến đâu, hắn lập đồn trại đến đó, chia cắt quân của hai bà. Trận chiến lớn nổ ra tại Lãng Bạc. Mùi bùn lầy và mùi máu tanh sộc lên nồng nặc, bãi Lãng Bạc biến thành một vũng lầy khổng lồ. Quân của hai bà Trưng, với tinh thần quyết tử, lao vào đội hình quân Hán. Tiếng hò reo rửa sạch nước thù một lần nữa vang lên. Nữ tướng Lê Chân dẫn thủy quân chặn đánh thuyền giặc, các nữ tướng khác dũng mãnh tả sung hữu đột. Nhưng họ đang đối đầu với một đội quân nhà nghề. Quân Hán không hề nao núng, hàng trước ngã xuống, hàng sau lập tức trám vào, nỏ liên châu từ phía sau bắn ra như mưa. Đao kiếm thô sơ của nghĩa quân không thể xuyên thủng những bức tường khiên, quy giáp, kiên cố của lính Hán. Trưng Trắc, trên bành voi, thúc quân xông thẳng vào trung tâm chỉ huy của địch. Nàng như một vị chiến thần, thanh kiếm trong tay liên tục vung lên, nhuộm đỏ cả áo giáp trắng. Nhưng xung quanh nàng, quân lính cứ ngã rạp xuống. Họ dũng cảm, nhưng họ là nông dân, là ngư dân. Còn quân của Mã Viện là những cỗ máy giết người, những quân nhân thiện chiến. Mã Viện đứng trên đài cao, hắn lạnh lùng quan sát trận địa. Chúng đánh bằng sự cuồng nộ, hắn nói với viên phó tướng.
nhưng sự cuồng nộ sẽ sớm cạn kiệt, còn kỷ luật của ta thì không. Hắn ra lệnh, một cánh quân Hán khác, vốn được giấu kín, bất ngờ ập vào sườn đội hình của Nghĩa quân. Đội quân của Hai Bà Trưng, vốn đã mệt lử sau nhiều giờ chiến đấu, bắt đầu vỡ trận. Họ chiến đấu kiên cường, nhưng số lượng ít hơn, vũ khí thô sơ hơn, và chiến thuật không thể bì được với một lão tướng dày dạn kinh nghiệm. Trưng Nhị, mình mẩy đầy máu, thúc voi đến bên cạnh chị. Chị quân ta tổn thất quá nhiều, rút lui thôi. Trưng Trắc nghiến răng, nhìn lá cờ chỉ huy của mình đang bị vây hãm. Nàng biết, trận Lãng Bạc đã thua. Họ đã chiến đấu dũng mạnh, nhưng không thể thắng được cỗ máy chiến tranh khổng lồ của nhà Hán. Rút quân, nàng gào lên, tiếng gào lạc đi trong tiếng la hét và tiếng kim loại. Nghĩa quân vừa đánh vừa lùi, để lại sau lưng một lãng bạc đỏ ngầu máu. Cuộc kháng chiến anh hùng bắt đầu bước vào giai đoạn tuyệt vọng nhất. Chương 9. Hóa thân vào non sông. Cuộc rút lui từ lãng bạc là một vết thương rỉ máu. Đội quân hùng mạnh ngày nào, giờ chỉ còn là những tàn binh kiệt sức, lết đi trong bùn lầy, cố gắng bám theo ngọn cờ trắng đã nhuốm đỏ và lấm bùn của Trưng Nữ Vương. Những con voi chiến oai hùng cũng đã bị thương, bước đi nặng nề, rền rĩ. Họ lùi về Cẩm Khê, một vùng đất hiểm trở, hy vọng cuối cùng để tổ chức lại lực lượng. Nhưng Mã Viện không cho họ một giây ngơi nghỉ. Lão tướng già nua, mưu mẹo ấy đã lường trước mọi đường lui. Quân Hán, như một bầy sói đói, siết chặt vòng vây. Tiếng tù và của quân Hán vang lên từ bốn phía, dồn dập, tuyệt vọng, cắt đứt mọi đường lui. Trưng Nhị, tay vẫn siết chặt thanh đao đã mẻ, thở dốc. Chị, chúng ta phải phá vòng vây. Chúng ta vẫn còn có thể chiến đấu. Trưng Trắc nhìn em gái, rồi nàng nhìn ra xa, qua những rặng cây, về phía những người lính trung thành cuối cùng của mình. Họ đã kiệt sức, áo giáp rách bươm. Vẻ mặt họ không còn là sự cuồng nộ của sông Hát, mà là sự mệt mỏi đến tận xương tủy. Tiếp tục chiến đấu, chỉ là một cuộc tàn sát vô nghĩa. Nàng không muốn họ bị bắt, nàng không muốn các tướng sĩ của mình phải chịu nhục, và trên hết, nàng, một nữ vương của một nước độc lập, sẽ không bao giờ quỳ gối trước Mã Viện. Trưng Trắc cất tiếng, giọng nàng lạ lùng, bình thản. Em gái à, chúng ta đã thua trận này, nhưng chúng ta không được thua cuộc chiến. Trưng Nhị sững sờ, ý chị là sao? Trưng Trắc không trả lời. Nàng quay đầu con voi chiến, không phải hướng về phía quân Hán để phá vây, mà hướng về một phía khác, hướng về con sông Hát. Trưng Nhị sững lại một giây, nàng nhìn vào mắt chị, và nàng hiểu, không một lời nào nữa. Nàng gật đầu, quay con voi của mình theo sau. Hai chị em, trên hai con voi chiến tàn tạ, từ từ thúc voi đi về phía bờ sông. Quân Hán đang truy đuổi ngạc nhiên, chúng không hiểu họ định làm gì. Chúng gào thét, tăng tốc đuổi theo. Họ dừng lại ngay trên bờ sông Hát. Chính là nơi này, cùng một ngọn gió, cùng một tiếng sóng rền rĩ, cùng một dòng nước cuộn chảy đen ngòm. Chính là nơi này, 3 năm trước, nàng đã đứng trong bộ giáp tang trắng, giơ kiếm lập lời thề. Lời thề rửa sạch nước thù đã làm được, lời thề dựng nghiệp họ Hùng đã làm được, dù chỉ trong 3 năm ngắn ngủi. Lời thề trả oán cho chồng đã làm được. Chỉ còn lời thề cuối cùng, vẹn vẹn sở công lên này, hoàn thành nghĩa vụ. Trưng Trắc nhìn em gái, Trưng Nhị mỉm cười, một nụ cười mệt mỏi nhưng thanh thản. Họ đã cùng nhau chiến đấu, giờ họ sẽ cùng nhau ra đi. Rồi nàng và Trưng Nhị, dứt khoát bước xuống khỏi bành voi, tay trong tay họ bước đi. Họ hiên ngang bước xuống dòng sông Hát, như bước về nhà. Dòng nước lạnh buốt của mùa đông lập tức ôm lấy họ. Dòng sông Hát, nơi đã chứng kiến lời thề của họ, giờ đây đón họ trở về bảo toàn khí tiết cho họ. Bộ giáp tang trắng và bộ giáp đồng lóe lên lần cuối dưới ánh sáng mờ ảo, rồi chìm hẳn vào dòng nước cuộn xiết. Quân Hán đuổi đến nơi, sững sờ dừng lại trên bờ. Chúng đã thắng trận, nhưng chúng đã thất bại trong việc bắt giữ vị nữ vương. Ngay cả Mã Viện, khi nghe tin, cũng phải im lặng hồi lâu. Lão không bắt được họ, lão chỉ bắt được một vùng đất đã mất đi linh hồn. Nền độc lập 3 năm ngắn ngủi đã kết thúc, ách đô hộ lại một lần nữa bao trùm. Nhưng câu chuyện không kết thúc ở đó.
Sự hy sinh của Hai Bà Trưng không phải là một dấu chấm hết. Nó là sự khởi đầu của một huyền thoại. Mã Viện có thể chiếm lại đất, nhưng không thể chiếm được lòng người. Ngay khi quân Hán vừa rút đi, người dân đã lén lút lập đền thờ. Họ không gọi các bà là vua, họ gọi các bà là thánh. Họ thờ các bà ở Hóc Môn, ở Đồng Nhân, ở khắp mọi miền đất nước. Hai Bà Trưng đã gieo mình xuống dòng sông, nhưng các bà đã hóa thân vào non sông đất Việt. Các bà trở thành biểu tượng bất tử cho ý chí độc lập, cho khí phách kiên cường. Và đặc biệt, các bà là niềm tự hào vĩnh cửu của người phụ nữ Việt Nam. Những người giặc đến nhà, đàn bà cũng đánh. Lịch sử có thể bị kẻ thù viết lại, nhưng huyền thoại thì sống mãi trong lòng dân.